Kính thưa quý vị, tuần qua đã có một cuộc họp đặc biệt xảy ra tại trụ sở Liên Hiệp Quốc tại Geneva, Thụy Sĩ. CFTV Channel sẽ mời một người khách đặc biệt để chia sẻ câu chuyện cùng quý vị. Xin giới thiệu cô Nguyễn Khuê Tú. Hôm nay Khuê Tú có mặt tại Liên Hợp Quốc ở Geneva, Thụy Sĩ để đại diện cho Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam. Là cái hội này gọi là Committee for the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, tiếng Anh gọi tắt là CEDAW, và là một cái ủy ban của Liên Hợp Quốc. Chúng tôi đã có cuộc trao đổi riêng với lại cô Huỳnh Thục Vy, điều hợp viên của Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam. Chào Huỳnh Thục Vy, lần này được biết là Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam được tham gia hội nghị Liên Hiệp Quốc của Ủy ban xóa bỏ nạn phân biệt đối xử với phụ nữ. Thục Vy có thể cho mọi người biết là ai cũng được quyền tham gia hay là phải được mời mới tham gia cái hội nghị này? Thực ra thì tất cả các tổ chức xã hội dân sự đều có cái thẩm quyền và có tư cách để tham gia việc này. Đặc biệt là các tổ chức xã hội dân sự mà hoạt động chuyên về lĩnh vực bảo vệ quyền của phụ nữ. Nhưng mà hiện tại trong tất cả các tổ chức xã hội dân sự ở Việt Nam thì chỉ có Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam năm nay là lần đầu tiên được tham gia vào việc viết báo cáo để đệ trình lên Ủy ban CEDAW của Liên Hiệp Quốc. Và chúng tôi rất là vui và cảm thấy mình may mắn vì có được sự giúp đỡ của tiến sĩ Nguyễn Thắng để có được cơ hội này. Đó thực ra chỉ là một cái cách kết nối, tiến sĩ Nguyễn Thắng đã kết nối để chúng tôi có thể liên lạc được thôi. Và nếu như các tổ chức xã hội dân sự khác cũng có cái cách để kết nối và cũng sẵn sàng để làm việc với tiến sĩ Nguyễn Thắng chẳng hạn, thì tất cả mọi người, tất cả các tổ chức xã hội dân sự ở Việt Nam đều có thể tham gia. Được biết là Thục Vy có nhờ Khuê Tú đại diện cho hội để đọc cái lời phát biểu tại hội nghị này. Mời Thục Vy có thể chia sẻ một cách cái lời phát biểu của mình một cách ngắn gọn. Dạ, em đã viết cái oral statement để mà Khuê Tú đại diện cho Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam chia sẻ trước cái kỳ họp của Ủy ban CEDAW. Thì trong cái bản statement đó em đã nêu ra một số vấn đề, trong đó có 3 vấn đề chính như là tình trạng đàn áp của chính quyền Cộng sản Việt Nam đối với những người nữ hoạt động cho nhân quyền, những người nữ bất đồng chính kiến, các nữ blogger, và tiếp sau đó là tình trạng nữ tù nhân lương tâm. Hiện đang có khoảng 20 nữ tù nhân lương tâm trong nhà tù Cộng sản Việt Nam theo những cái tài liệu và những cái báo cáo mà chúng em thu thập được. Thì chúng em biết là có 20 người, nhưng mà cái con số chính xác là bao nhiêu thì chúng em không biết. Và cái nội dung tiếp theo đó là chúng em đề nghị là chính quyền Cộng sản Việt Nam phải nghiêm túc thực hiện cái công ước xóa bỏ các hình thức phân biệt đối xử đối với phụ nữ, và đặc biệt là đối với những nhà nữ bất đồng chính kiến, nữ hoạt động nhân quyền. Chính quyền Cộng sản Việt Nam phải thay đổi những cái điều luật mà đàn áp những người nói lên cái tiếng nói đối lập. Và thứ hai nữa là phải thay đổi các điều luật để phù hợp với công ước CEDAW về việc cho phép các hội đoàn, đặc biệt là các hội đoàn chuyên trách về bảo vệ quyền của phụ nữ được thành lập dễ dàng với thủ tục đơn giản và có thể hoạt động mà không chịu sự sách nhiễu nào ạ. Thục Vy cho biết cảm nghĩ của mình khi không có tham gia được cái hội nghị này. Dạ, đây không phải là lần đầu tiên mà em không được tham dự một cái hội nghị quốc tế. Thực tế thì với sự giúp đỡ của tiến sĩ Nguyễn Thắng, em đã có nhiều cái cơ hội để mà trao đổi qua Skype trước Quốc hội Hoa Kỳ, trước cái kỳ họp của các tổ chức xã hội dân sự trong khối ASEAN, và hôm nay là lần thứ 3 em được góp cái tiếng nói của mình, hay là đại diện để góp cái tiếng nói của Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam cho một cái kỳ họp quốc tế. Nhưng mà em chỉ tất cả em chỉ làm qua mạng thôi và em không có được tham dự trực tiếp. Em biết chắc chắn là mình không có được xuất cảnh, và
Ngay ngày hôm qua là ngày 12 tháng 7 năm 2015, em đã làm một phép thử, đó là lấy hộ chiếu của mình ra và đến phi trường để bay qua Thái Lan để tham dự một cái khóa học của tổ chức Phóng viên Không Biên Giới tổ chức. Thì em đã bị chặn lại và người ta đã tịch thu hộ chiếu và ra biên bản cấm xuất cảnh luôn. Điều này đối với em không có ngạc nhiên, em không ngạc nhiên gì cả. Em đã chuẩn bị tinh thần cho việc đó và bởi vậy em trong sách mà em mang theo, em mang có 2 bộ quần áo thôi, cũng không có chuẩn bị gì nhiều. Tại vì em chắc chắn là em mang ra rồi em sẽ mang về, em sẽ không có được đi đâu cả. Và em nghĩ rằng với cái thời đại thông tin phát triển như thế này thì tất cả mọi việc mình có thể làm qua internet. Cho nên em nghĩ nếu mà mình có thể tham dự các cuộc họp quốc tế thì em có thể tham dự qua mạng thôi mà không cần đi đâu cả. Bởi vậy điều đó nó sẽ vô hiệu hóa cái chính sách cấm cản của chính quyền Cộng sản Việt Nam đối với cá nhân em hoặc là đối với những nhà hoạt động bất đồng chính kiến và hoạt động nhân quyền khác, thưa anh. Như vậy là họ vừa mới cung cấp cho mình thêm một bằng chứng nữa là họ vi phạm, đúng không ạ? Dạ, thì em đã làm phép thử đó và để cho chứng tỏ cho tổ chức Phóng viên Không Biên Giới là cái người tổ chức của cái khóa học này biết được rằng ở Việt Nam không có quyền tự do đi lại, đặc biệt là những người bất đồng chính kiến thì càng bị cấm cản nhiều hơn. Chúng tôi cũng đã có cơ hội để trao đổi với một nhà nữ hoạt động nhân quyền khác, đó là chị Thúy Nga. Chị cũng chính là nạn nhân của nhiều đợt đàn áp, bắt bớ và tra tấn của nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam. Chào chị Thúy Nga, chị có nghe được tin tức gì về hội nghị Liên Hiệp Quốc của Ủy ban xóa bỏ nạn phân biệt đối xử với phụ nữ không? Dạ vâng, chào anh Tuấn. Tôi cũng có được biết cái buổi điều trần về cái vấn đề phân biệt đối xử với cái quyền của người phụ nữ ạ. Tôi chỉ biết sơ sơ chứ không có được biết rõ lắm. Vậy cũng để thông tin cho chị biết là cái trường hợp riêng cá nhân của chị đó đã được một cái bà thành viên, không, bà là phó chủ tịch của cái ủy ban này đó. Họ đã đặt câu hỏi với nhà nước Cộng sản Việt Nam về cái trường hợp của chị, những trường hợp chị bị đàn áp. Vì những người ngoại quốc họ đọc cái tên của chị không rõ, thành ra nhưng mà những phái đoàn Việt Nam thì họ cứ nói là họ không hiểu, là họ nói những trường hợp nào họ cứ vờ đi và không biết trường hợp của chị. Vâng, xin cảm ơn anh. Cũng nói với anh và tất cả mọi người cũng biết là cái trường hợp tôi bị những người công an mặc thường phục của chính phủ Việt Nam đã dùng hung khí là những cái thanh tiếp sắt để truy sát tôi khi tôi đang bế con tôi ở trên lòng và đã làm cho tôi bị gãy chân cũng như là thương tích đầy mình. Thì cái vụ việc đó tôi đã làm đơn tường trình lên với cơ quan công an và Viện Kiểm sát tối cao. Thì ông Nguyễn Duy Thuần của Viện Kiểm sát tối cao, ông đã nói với tôi là vì chị đi đấu tranh nhân quyền nên công an người ta đánh cho là phải. Vấn đề đấu tranh cho nhân quyền thì đã có đảng và nhà nước lo, chị đi như thế một mình để làm gì, nên là công an người ta đánh cho chị là phải. Còn bên phía công an thì họ đưa cho tôi một cái quyết định là tạm dừng điều tra vụ án của tôi bởi vì không tìm ra được hung thủ. Nhưng trong khi đó là những cái tên hung thủ đó tôi đã có quay phim được một trong số những tên hung thủ đó, và bên phía công an họ quát tôi là mày câm mồm đi, nếu mày còn nói nữa chúng ta còn đánh nữa. Chị có cảm thấy là từ ngày chị vào cái Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam thì chị bị đàn áp dã man và thường xuyên hơn không? Dạ, thực sự mà nói là từ khi tôi chưa tham gia vào Hội Phụ nữ Nhân quyền thì tôi cũng thường xuyên bị công an đánh đập, bắt bớ rồi xâm phạm cái quyền của tôi một cách rất là tùy tiện. Đó chính là lý do vì sao tôi tham gia vào tôi tham gia vào Hội Phụ nữ Nhân quyền, bởi vì bản thân tôi là một người nạn nhân nên tôi hiểu cái quyền của người phụ nữ nó bị chính quyền Việt Nam xâm phạm một cách rất là tùy tiện và rất là có hệ thống. Đó là lý do tôi tham gia Hội Phụ nữ Nhân quyền để tôi có thể đấu tranh lên tiếng để bảo vệ cái quyền của nữ giới ạ. Tôi cũng xin đưa ra một cái vấn đề vi phạm nhân quyền cụ thể đối với người dân những người nữ ở Việt Nam. Như nguyên cái tháng 7 hiện nay là chính phủ Việt Nam họ ở khắp nơi họ đã dùng công an rồi cũng như là côn đồ để đàn áp những người phụ nữ đấu tranh bảo vệ lại đất đai tài sản của họ. Thì bên phía chính quyền họ đã đàn áp người ta rất là mãnh liệt. Ngay cụ thể như cách đây vài hôm thì bà Trâm
dân oan của tỉnh Hải Dương đã bị chính quyền họ dùng xe cần cẩu ấy, họ chèn lên người bà, nhưng rất may là có thể nói là do ông trời đã bảo vệ bà Trâm nên bà đã không có bị chết. Mặc dù việc công an nhà nước đàn áp nữ giới, tranh đấu cho nhân quyền và dân oan xảy ra rất thường tại Việt Nam, nhà nước Cộng sản Việt Nam luôn có những bản báo cáo tô đậm màu hồng để nộp cho các ủy ban liên hệ tại Liên Hiệp Quốc. Không may cho họ là lần này, Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam đã có sự chuẩn bị chu đáo để phơi bày sự thật. Trước diễn đàn CEDAW tại Liên Hiệp Quốc, cô Khuê Tú đã mạnh mẽ phản biện. Today I'll be discussing the truth about the status of women in Vietnam, which you might find is a bit different from the watered down, oftentimes misleading version that the Vietnamese government often portrays to us. So I'll dive right into the reply that the government of Vietnam provided to CEDAW on their list of issues. And in that reply, they state that they encourage young women and youth to join associations and organizations, which is in many ways very misleading, because organizations such as the one I represent, Vietnamese Women for Human Rights, is not allowed to exist in Vietnam. It's outlawed. In fact, another woman, Ta Ông Tân, was sentenced to 10 years in prison for co-founding the Club of Free Journalists of Vietnam. So lack of freedom of association, lack of freedom of expression, that violates Article 3 of CEDAW. And because of that violation, CEDAW cannot be fully implemented in Vietnam without those fundamental human rights. And next, women in Vietnam are shamed when they participate in civic engagement. And how are they shamed? The government of Vietnam actually admits to hiring 1,000 online public opinion shapers, where what they do is they go online and they attack and bash female human rights activists. They state things like, why are you not at home in the kitchen? Why are you're such a bad wife, you're such a bad mother. And because of that, in the reply they provided with CEDAW, they said that they promote the advancement of women, when in fact their government forces actually cause the regression of women's status. They move them back 1,000 years to archaic values like women belong in the kitchen and not in civil engagement. And this discouragement of women in living a life of civil engagement actually leads to violence against these women. And in their reply to CEDAW, they talk a lot about domestic violence. There's not a single word about state-sponsored violence against these women. It ranges from sexual harassment to torture to prison, threats on their life for engaging in civil engagement. And they also state they have many laws protecting equality for women, stating that they educate women on their rights, when in fact that is not entirely true, because a group of women were going into a park disseminating the Universal Declaration of Human Rights, and they were beaten. So far from educating women about their rights, they are attacking women who try to educate others about their rights, and that is not correct. And so I only have 2.5 minutes, so that's all I'll say for now, and I can definitely provide more information and answer any questions in the discussion. Thank you very much. Bạn nghĩ gì về cái việc mà lần này cái tiếng nói của hội đã được cất lên tại cái hội nghị Liên Hiệp Quốc này? Dạ, tôi rất vui vì Liên Hợp Quốc cũng đã cho chúng tôi một cái cơ hội để nói lên cái sự thật về cái quyền của nữ giới ở Việt Nam. Vì từ trước đến nay chính phủ Việt Nam họ vẫn dùng những cái kiến nghị cũng như là những cái văn bản như là cái bản điều trần chẳng hạn, để họ đều những cái bản báo cáo họ đều nói sai sự thật về cái thực tế, cái thực trạng hiện tại ở Việt Nam. Nên tôi rất vui khi lần này chúng tôi đã có cơ hội để lên tiếng nói lên cái sự thật, để nói rõ lên cái vấn đề vi phạm nhân quyền của nữ giới của chính phủ Việt Nam đối với phụ nữ chúng tôi. Cảm ơn chị Thúy Nga, và mong chúc rằng Hội Phụ nữ Nhân quyền Việt Nam sẽ lớn mạnh hơn để tiếp tục lên tiếng đấu tranh cho các chị em phụ nữ tại Việt Nam. Dạ vâng, cảm ơn anh.